Anh muốn đủ nữa Xíu nữa trúng gà cả nha. 4 giờ nha. Quý vị và các bạn thân mến, hôm nay là mùa đông cũng như mọi năm. Con nước giao mùa này nó đổi dòng, không khí cũng lạnh, cá là vào hang nhiều hơn. Như cái giá mà mình đi theo cá vào hang lạnh, những cái lạnh cắt da cắt thịt để có một thành quả. Nó nói gì mà nó chạy em ra nó. Mai mới bây giờ chả mấy nào chạy không im. Này gặp ngắt Không biết Ê, đang nổi lên đạp cái giò cái đường cái hang nổi ngắt thôi. Bắt đầu ăn cá đầu tiên nha quý vị anh chị ạ. Đầu tiên mình đụng cái hang, sau đó là cái ngách. Có đụng cái nữa. Cái hang là cái lớn, còn cái ngách cái nhỏ. Con cá dùng cái đuôi nó ngoái lên để cho nước chảy vào hang, có oxy, cá nó mới bắt cặp trong đó, nó làm tổ trong đó. em đụng ngách đó hả? Một cái ngách đó mình phải che đậy cực kỹ thế nào. Cái hang chà bá cái bên cách gan tay, có cái ngách nhỏ mà không biết đè đậy cái hang rồi thọc cho đã, cá chui ra tới cái miệng vợt bên ngoài. Nghề này đôi khi cũng buồn, tưởng đâu chắc ăn 100% rồi, che đậy kỹ lắm mà chủ qua ngay cái miệng cái nó dở vợt lên kế bên vợt con còn son cây ngách. Cái gì ngách là vậy? Nó buồn còn hơn dễ bỏ đi lấy chồng nữa. Hôm nay anh em rút kinh nghiệm rồi, con cá nó không thể thoát được. Trước khi đẩy cắt ngách lại phải đi 3 anh em mới lặn xuống mò cái ngách lần nữa, có sót cái ngách nào. Chỉ cần một kẻ hở nhỏ thôi, cá nó ra ngoài ngay. Công sức của anh em nó lãng phí lắm. Ngày xưa bắt được con cá đầu tiên như này, ông già ông vui ra mặt. Đây có 12 đứa con lần mà. Ôi cha quất thịnh đồ này chắc không ăn cơm cực. Cha mẹ nào không lo cho con cái. Có gì bằng ăn cơm với cá, có gì bằng má với ba. Mấy anh chị đi làm hết không ai nhà, cũng bắt tụi nhỏ đi theo thúc thời chưa biết lỗi, vừa lặng vừa coi chừng cái đám trẻ. Ngày xưa thời đó là đâu có ngừa thai, sinh nở chừng nào sinh hết nổi thì nghỉ. Hôm nay các bạn chú ý nhé, từng chi tiết bắt đầu cái hang mới. Các bạn xem rồi biết cách bắt nữa. Sau này ở nhà mình khúc sông nào cũng có, thường cũng có cá, mà may mắn gần nhà mình có được 2-3 hang cá, mình có ăn quanh năm luôn nếu như mình biết bắt. Cá ngát này nó ở rất là chung thủy. Cái hang nó bắt ra được rồi thì một tuần lễ sau có cặp khác nó vào nó ở tiếp, là mình tiếp tục mình bắt nữa. Cái lâu lâu mình ra bến sông mình tắm, cái mình giả bộ mình đi thăm hang này, lấy đầu che đậy lại, thọc cái ngách cái cá chạy ra có cá ăn. Còn này làm chuyên nghiệp thì ngày mấy chục ký, chứ mình nhà có ăn hang kiếm về 3 kg cá ăn là thoải mái rồi. Thế đầu tiên là mình bắt bằng cách là mình mò cái hang, mình làm dấu cái hang, phải không? Ở đây Quốc Thịnh cũng vậy. Khi phát hiện hang là bắt đầu rà tất cả các ngách. Những cái dây đó là dây giật bệnh lại. Rồi khi bệnh lại rồi phải kiểm soát hết, không được động đậy hang nó chui ra. Kiểm soát hết tất cả trong phạm vi 10 mét vuông. Cá nó ở sâu lắm, độ sâu của hang nó tới 6 mét, 7 mét. Mình kiếm tất cả các cách che đậy lại hết. Nếu thiếu giờ thì lấy chai dừa nhém vào. Nên là chai dừa nó trôi sông cũng nhiều đó các bạn. Chạy ngoại quay hướng liền, kia hướng đạp xuống đó. Quất nổi lên lúc nào đâu? Nổi lên khúc nào? Có lần bị dướng dây vợt nó nổi lên chậm, làm tôi véo giò. Anh tự không? Nhờ nó mà nhém vô mấy cái ngách để nước chảy ra, cá nó không chui ra, hoặc là mình đi rồi mình nước chảy vào hang nó không bị bít. Khi những cái ngách nó ra ngay chỗ ngọn nước quá nó bít cái hang lại, thì sao mình ra mình kiếm hơi cực. Thôi chứ mình lội mình kiếm vòng vòng bên vài mét là đủ mà. Bởi vì Quốc đây rất là trí nhớ,
nhớ rất là giỏi. Cái hang cách cái cây mấy mét, lặn xuống là ngay chấp thì khỏi cần ra tới ra lui hết. Sau khi mà che đậy hết tất cả là phải cố định ngay trong cái hang. Cây sào đó là ngay trong cái hang đó các bạn. Anh bao ra 2 con 10 kg. Dữ lắm mọi người. Trời ơi. Cố gắng. Đọc được rồi. Đúng ý. Suy nghĩ gì đâu. Anh cầm vợ kia đâu thấy cầm 2 cái vợ kia. 2 cái rồi còn cái vợ này bỏ. Còn cái này em cầm. Thật ra này Hả? Sao tục nào giờ? Tục cái trái hết á. Cảm giác còn Ngấu lên không đậy vô nó còn con nữa kìa. Nước chảy qua bấu víu cây sào nó bị trôi nha các bạn ha. Nó trôi mình khó bắt. Nhưng mà ở nước có nước chảy thì cá lại nó hay ở. Cứ ngay chỗ Bây giờ nó đậy hết tất cả các ngách rồi. Giờ kiểm tra thêm vài hơi lặn nữa. Bắt đầu mình thọc bằng cái chân, mà chân không sể thì mình thọc bằng cái cây sắt giống như cái bít tông nữa. Thọc nước nó dội ngách này nó sang hang kia là cá nó sợ nó chạy ra. Nếu mình bắt mình cố tình mình đào hang hết mình bắt thì cái hang đó mình bỏ luôn. Vì sao cá nó không có ở nữa, bởi vì sập nhà nó rồi. anh có mình nữa là bắt ở được rồi. Wow, cá to luôn. ồ cá này mập quá thế mà cá này mập mà nó có gặp hết Gặp gì anh? gặp cái lằn lên á. Theo quan sát con đã bắt lên rồi thì còn con nữa đó quý vị à. Cái mình nó chày á, hai nó âu yếm nhau có gai nó chày chùa. Mấy con mà nó lên sau nó rất là khôn, ở lì lắm. Các bạn kiên nhẫn chờ đợi chút xíu nhé. Em đọc cái này là cũng đỡ hết gì. Bất Hạnh bây giờ đang cầm cây sào đang nghỉ ngơi chút xíu, lấy hơi lại lặn tiếp anh chị ạ. Lặn mạnh lắm ạ. Sau khi che đậy Thạnh quất thay phiên nhau lặn, gây áp lực cá, kéo cá lên, cá nó sợ nó chạy lên là nó vào giật. Đây là thành quả của anh em mà. Cá thiên nhiên này bắt nó rất là mệt, ăn rất là bổ dưỡng. Các bạn cũng nên ở nhà mình bố trí một cái gì đó, nếu không có điều kiện lặn xong thì cũng cái gạch cái mưng dừa mình bố trí cho tôm cá nó ở, mình ăn những đồ thiên nhiên và đầy đủ sức khỏe mà mình mới lo lắng được gia đình đi làm, lo cho con cho cái trưởng thành. Còn nhà có người không được khỏe thì thôi, những người khác phải nghĩ làm lo toan, lo cho người không khỏe. Mình thấy là bình thường, chứ khi ngã bệnh rồi tiền bạc đôi khi không mua được. Mình cũng có người bạn đi tập thể dục buổi sáng mỗi ngày, anh ấy không may dính vào một cái bệnh ngặt nghèo, vẫn tập để duy trì. Hy vọng còn bấu víu trên cõi đời này, phút nào 2 phút đó. Khi đã không khỏe rồi thì bào ngư vi cá ăn cũng không ngon lành gì. Nói tới bào ngư vi cá thì ở nhà gia đình có một cái món đặc sản rất là tốt, làm cái món chả mà trên dân gian ít có ai làm được hả các bạn. Nếu các bạn có thích thưởng thức cái món chả cá ngát này, các hãy liên hệ với anh em Tam Quốc Thịnh nhé. Quá trình bắt được các bạn ha, quá hay. Không các bạn đi kiếm thử ở biển sông Đức, có ai mà lặn hang sâu và bắt cá như thế này được, nên mình rất là lo sợ sau này cái thế hệ nói tiếp không có người làm. Đây là đời thứ 3 của Tam Quốc Thịnh bắt cá nhát thủ công rồi các bạn ạ. Cũng mong mỏi các cháu nó muốn làm theo, để có người trong vòng mấy chục đứa cháu mà không đứa nào chịu làm. Rồi mình khuyến khích, đôi khi cũng có đứa cha mẹ nó nói đời của các chú cực rồi, bây giờ định để cho các cháu nó cực theo. Nhưng mà bỏ cái nghề cha ông để lại thì nó cũng ổn. Giờ này các bạn đi về miền Tây này kiếm một người làm cái nghề này không ra, sẽ vài năm nữa nó mai một. Tắm đi. Nghề truyền thống này, nét đẹp quê hương. Có gì không? Ha.
ốc mỡ có 2.000 kg à. Đây là cái chợ ngói từ Vĩnh Long đi các nơi để bán các bạn. Bạn đi mình ngủ hay nghe tiếng gọi ai mua ngói không á. Đây cũng đã là đặc trưng miền quê. Còn đây là chiếc tàu đánh cá biển khơi các bạn. Cái mũi nhọn này nó chẻ sóng, nó không nhảy vậy, làm cho người mình nó đỡ mệt, chứ nó nhảy nó lắc lư sóng nó khỏi chiếc mũi nó đánh ầm mình không quen mình sẽ chóng mặt. Nghề đánh bắt xa bờ rồi sử dụng máy móc hỗ trợ nhiều lắm. Còn anh em Tam Quốc Thịnh thì hoàn toàn bằng tay, chỉ có cái vợt thôi hoặc những cái cọng lá ven đường nữa, mấy con cá lì quá thọc cọng lá thẳng vào luôn. Thôi anh em Tam Quốc Thịnh tới đây cũng xin tạm biệt với anh chị gần xa nha. Cảm ơn các anh chị đã xem tới đây. Ghê vậy, học cho nó bắt nữa. Trước khi rời mắt khỏi điện thoại, xin cho một like và một lượt đăng ký kênh. Mỗi lượt đăng ký kênh của quý anh chị là một cái động lực rất lớn để anh em Tam Quốc Thịnh tiếp tục hành trình săn nghề săn bắt cá thủ công này. Hy vọng là sẽ báo víu được cái nghề này thêm 1-2 đời nữa. Đây là cái nét đẹp quê hương.